Bạn mua đúng hướng và cuối cùng chốt lời, nhưng trong lúc giữ lệnh giá từng đi xa hơn rất nhiều rồi quay lại. Nhật ký chỉ ghi kết quả cuối sẽ bỏ mất phần quan trọng nhất của hành trình ấy. Em, A, I và em, F, I giúp ta nhìn thấy điều đã xảy ra giữa lúc vào và lúc thoát lệnh. Video này trả lời 3 câu hỏi thực tế. Lệnh thường đi ngược bao xa trước khi có lợi? Khi thuận lợi, giá từng cho ta nhiều nhất bao nhiêu? Và cách dùng hai phân phối đó để giả lại điểm vào, mức dừng lỗ cùng cách thoát lệnh mà không tối ưu quá khứ quá mức là gì? M, A, I là viết tắt của quãng bất lợi lớn nhất, nghĩa là quãng bất lợi lớn nhất của một lệnh khi nó còn mở. Với lệnh mua, ta theo dõi mức giá thấp nhất so với điểm vào. Với lệnh bán, ta theo dõi mức giá cao nhất. Đây không phải lỗ cuối cùng, mà là mức đau lớn nhất từng xuất hiện. M, F, I là viết tắt của quãng thuận lợi lớn nhất, nghĩa là quãng thuận lợi lớn nhất khi lệnh còn mở. Với lệnh mua, đó là đỉnh cao nhất trên điểm vào. Với lệnh bán, đó là đáy thấp nhất dưới điểm vào. M, F, I cho biết thị trường từng trao bao nhiêu lợi nhuận trước khi ta đóng vị thế. Một lệnh có thể đóng ở cộng 1 đơn vị rủi ro nhưng từng đạt cộng 3 đơn vị rủi ro, hoặc từng âm gần 1 đơn vị rủi ro trước khi hồi phục. Vì vậy 3 con số phải đứng riêng, M, A, I, M, F, I và kết quả đã chốt. Trộn chúng vào nhau sẽ khiến ta đánh giá sai chất lượng điểm vào và hiệu quả thoát lệnh. Giả sử bạn mua euro trên đô la Mỹ tại 1,1000, giá giảm xuống 1,0990 rồi tăng lên 1,1030, sau đó bạn thoát tại 1,1020. Quãng bất lợi lớn nhất là 10 pip, quãng thuận lợi lớn nhất là 30 pip, còn lợi nhuận chốt được là 20 pip. Hai lệnh đều chốt cộng 20 pip chưa chắc giống nhau. Lệnh A chỉ đi ngược 3 pip rồi tăng đều, lệnh B đi ngược 18 pip, suýt chạm dừng lỗ rồi mới hồi. Kết quả cuối bằng nhau, nhưng lệnh B dùng nhiều ngân sách rủi ro hơn và cho thấy điểm vào kém chính xác hơn. Pip hoặc tiền tuyệt đối khó so sánh giữa nhiều cặp tiền và nhiều kích thước dừng lỗ. Cách thực hành tốt hơn là chia M, A, I, M, F, I và kết quả cho rủi ro ban đầu. Nếu dừng lỗ ban đầu là 20 pip, M, A, I 10 pip bằng âm 0,5 đơn vị rủi ro, còn M, F, I 30 pip bằng cộng 1,5 đơn vị rủi ro. Đơn vị rủi ro phải lấy từ mức dừng lỗ và khối lượng đã xác định khi vào lệnh, không phải mức dừng đã rời sau đó. Nếu mỗi lệnh dùng một mẫu số khác nhau trong lúc đang mở, số liệu mất ý nghĩa. Nhật ký cần lưu điểm vào, dừng lỗ ban đầu, khối lượng và giá trị tiền của một đơn vị rủi ro ngay từ đầu. Bạn có thể đo quãng biến động bằng pip, giá, phần trăm, tiền hoặc đơn vị rủi ro, tuy nhiên phải nhất quán trong cùng một phân tích. Nếu khối lượng, tỷ giá chuyển đổi hoặc chi phí thay đổi, đo bằng tiền phản ánh tác động tài khoản tốt hơn, đo bằng đơn vị rủi ro lại phù hợp để so sánh nhiều thiết lập khác nhau. M, A, I và M, F, I có thể xuất hiện rồi biến mất trong cùng một cây nến. Nếu chỉ dùng giá đóng cửa, bạn có thể bỏ lỡ cả đáy bất lợi lẫn đỉnh thuận lợi. Dữ liệu từng thay đổi giá hoặc khung nhỏ hơn thường cho phép tái dựng chính xác hơn. Độ phân giải thấp phải được ghi rõ như một giới hạn của nghiên cứu. Giá biểu đồ chưa chắc là giá bạn có thể đóng lệnh. Chênh lệch giá mua và bán, phí giao dịch, phí qua đêm và trượt giá làm thay đổi lợi nhuận thả nổi thực tế. Nếu mục tiêu là đánh giá tác động lên tài khoản, hãy dùng dữ liệu giá mua và giá bán phù hợp với hướng lệnh và thống nhất cách tính chi phí ở mọi giao dịch. Sau khi lệnh đóng, ta thường chỉ nhớ lúc thắng hoặc cảm giác bị quét rừng. Trí nhớ như vậy dễ chọn lọc. Nhật ký nên lưu M, A, I và M, F, I tự động theo từng lệnh, kèm thời gian, thiết lập, phiên giao dịch, hướng, dừng lỗ ban đầu, kết quả cuối cùng và ghi chú thực thi. Một bảng tối thiểu có thể gồm mã lệnh, cặp tiền, thời gian vào, hướng, giá vào, dừng lỗ ban đầu, một đơn vị rủi ro, M, A, I, M, F, I, giá thoát, kết quả đơn vị rủi ro và nhãn thiết lập. Nếu bạn quản lý thủ công, chỉ cần bắt đầu bằng các cột này trước khi thêm chỉ báo hay ảnh chụp phức tạp. Ví dụ một lệnh mua có rủi ro ban đầu 50 đô la, trong lúc mở, lệnh từng âm 20 đô la, từng dương 120 đô la và cuối cùng chốt dương 80 đô la. Ta ghi M, A, I âm 0,4 đơn vị rủi ro, M, F, I cộng 2,4 đơn vị rủi ro và kết quả cộng 1,6 đơn vị rủi ro. Một lệnh giao dịch phá vỡ và một lệnh hồi quy về trung bình có hành trình giá khác nhau. Nếu trộn tất cả, phân phối M, A, I và M, F, I trung bình có thể không đại diện cho mẫu thiết lập nào. Hãy nhóm theo chiến lược, hướng giao dịch, cặp tiền, khung thời gian và điều kiện thị trường trước khi rút kết luận. Mỗi lệnh có thể trở thành một điểm trên biểu đồ. Trục ngang là M, A, I theo đơn vị rủi ro, trục dọc là kết quả cuối hoặc M, F. 1. Màu xanh cho lệnh thắng, màu đỏ cho lệnh thua. Biểu đồ phân tán giúp ta thấy cụm chính, ngoại lệ và mối quan hệ mà một con số trung bình dễ che khuất. Ngoài biểu đồ phân tán, hãy vẽ biểu đồ phân bố tần suất cho M, A, I và M, F. 1. Ta cần biết bao nhiêu lệnh nằm ở từng vùng, không chỉ giá trị trung bình. Một đôi dài cho thấy có một số giao dịch cực đoan, những ngoại lệ đó có thể là lỗi dữ liệu, tin mạnh hoặc đặc điểm thật cần quản lý riêng. Giá trị trung bình có thể bị vài lệnh cực đoan kéo lệch, vì vậy nên xem cả trung vị, các phân vị và kích thước mẫu. Trung vị cho biết lệnh điển hình, phân vị cho biết ngưỡng mà một tỷ lệ quan sát nằm dưới hoặc trên, không chỉ báo cáo một con số duy nhất rồi quyết định dừng lỗ. Giả sử phân vị 80 của độ lớn M, A, I ở các lệnh thắng là 0,6 đơn vị rủi ro. Điều đó nghĩa là 80% lệnh thắng trong mẫu từng chịu quãng bất lợi không vượt quá 0,6 đơn vị rủi ro. Nó không có nghĩa dừng lỗ nên đặt đúng 0,6 đơn vị rủi ro, càng không đảm bảo tương lai lặp lại. Nếu chỉ dùng M, A, I của các lệnh thắng để nới dừng lỗ,
Bạn bỏ qua những lệnh thua đã đi rất xa và đáng lẽ cần bị cắt sớm. Phân tích phải đặt lệnh thắng và lệnh thua cạnh nhau. Mục tiêu là tìm vùng phân biệt hợp lý, không phải cứu mọi giao dịch từng quay lại có lời. Nếu phần lớn lệnh thắng gần như không đi ngược trước khi chạy, điểm vào có thể khá chính xác. Nếu lệnh thắng thường chịu y lớn rồi mới hồi, tín hiệu có thể vào sớm hoặc cấu trúc cần thêm xác nhận. Tuy vậy, phải so với độ biến động thị trường, không nên kết luận chỉ từ pip cố định. Nếu y của lệnh thắng thường cao hơn nhiều so với lợi nhuận đã chốt, chiến lược đang trả lại một phần lớn lợi thế. Nhưng điều đó chưa chứng minh dừng lỗ bám đuổi sẽ tốt hơn, vì bám đuổi có thể bị kích hoạt sớm. Ta chỉ mới phát hiện khoảng cách cần kiểm thử, chưa có đáp án cuối. Một chỉ số trực quan là lợi nhuận đã chốt chia cho y ở các lệnh có y dương. Nếu lệnh từng đạt 2 đơn vị rủi ro nhưng chỉ chốt một đơn vị rủi ro, hiệu quả thoát là 50%. Chỉ số này cần đọc theo phân phối và loại mẫu thiết lập, bởi một vài lệnh hòa vốn có thể làm tỷ lệ méo mạnh. Ta cũng có thể tính phần lợi nhuận đã trả lại bằng y trừ kết quả cuối. Lệnh từng đặt 3 đơn vị rủi ro rồi chốt một đơn vị rủi ro đã trả lại 2 đơn vị rủi ro. Nếu phần lợi nhuận trả lại lớn lặp lại trong nhiều lệnh cùng loại, hãy kiểm tra quy tắc thoát. Nếu chỉ xảy ra ở vài ngoại lệ, đừng thay cả hệ thống vì chúng. Một ngưỡng y đẹp trong dữ liệu cũ không tự động trở thành dừng lỗ mới. Mức dừng lỗ còn phải nằm ở điểm chiến lược bị vô hiệu, phù hợp với chênh lệch giá mua và bán, biến động và khối lượng vị thế. Nếu nới mức dừng lỗ, bạn phải giảm khối lượng lệnh để giữ nguyên tiền rủi ro thay vì âm thầm tăng rủi ro tài khoản. Một số người thấy lệnh thắng từng đi ngược sâu rồi kết luận rằng chỉ cần bỏ dừng lỗ. Đây là suy luận nguy hiểm. Y lịch sử luôn hữu hạn vì mẫu đã kết thúc, còn một lệnh tương lai có thể tiếp tục đi ngược. Y rút thiết kế và kiểm thử dừng lỗ, không thay thế giới hạn rủi ro. Hãy đặt mức dừng lỗ hiện tại lên biểu đồ phân bố tần suất nếu mức dừng lỗ nằm trong vùng dày của lệnh thắng, có khả năng nó quá chặt hoặc điểm vào quá sớm. Nếu mức dừng lỗ nằm rất xa ngoài cả lệnh thắng lẫn lệnh thua, có thể bạn đang chịu rủi ro không cần thiết. Đây là tín hiệu để điều tra, chưa phải lệnh sửa ngay. Nếu mức chốt lời hiện tại cao hơn vùng y mà đa số lệnh từng đạt, mục tiêu có thể thiếu thực tế. Nếu mức chốt lời thấp hơn nhiều trong khi giá thường đi tiếp, bạn có thể đang chốt sớm, nhưng thay đổi phải được kiểm thử trên dữ liệu chưa dùng, vì mục tiêu mới được chọn từ lịch sử rất dễ quá khớp. Biểu đồ y có thể gợi ý vùng dừng lỗ bám đuổi giữ được phần lớn lệnh thắng đồng thời hạn chế trả lại lợi nhuận. Tuy nhiên đường đi của giá mới quyết định bám đuổi bị kích hoạt khi nào. Vì vậy cần mô phỏng thứ tự từng thay đổi giá hoặc ít nhất dữ liệu trong đến, chứ không thể suy ra kết quả bám đuổi chỉ từ y cuối cùng. Nếu cùng lúc đổi điều kiện vào, dừng lỗ, mức chốt lời và bám đuổi, bạn không biết cải thiện đến từ đâu. Hãy khóa phần lớn hệ thống, chỉ thay một nhóm quyết định rồi ghi lại số lần thử. Mỗi lựa chọn bổ sung làm tăng nguy cơ tìm được một cấu hình đẹp nhờ may mắn. Dùng phần dữ liệu phát triển để khám phá phân phối và đề xuất ngưỡng, sau đó khóa quy tắc rồi đánh giá trên giai đoạn dữ liệu thẩm định hoặc ngoài mẫu. Nếu nhìn kết quả ngoài mẫu và tiếp tục sửa cho đến khi đẹp, vùng đó đã trở thành dữ liệu phát triển và cần một phép kiểm tra mới. Với giao dịch, quá khứ phải đứng trước tương lai, hãy chia theo thời gian hoặc dùng kiểm tra cuộn tiến để kiểm tra ngưỡng y và y ở nhiều giai đoạn. Một mức dừng lỗ chỉ tốt trong thị trường yên ắng có thể thất bại khi biến động tăng, dù nhìn toàn mẫu nó vẫn có vẻ hợp lý. Thay vì chỉ xem toàn bộ lịch sử, hãy tính trung vị và phân vị y theo tháng, quý hoặc từng cửa sổ giao dịch. Nếu các ngưỡng thay đổi mạnh, hệ thống cần quy tắc thích nghi hoặc bộ lọc bối cảnh. Một con số cố định trên toàn bộ dữ liệu có thể che sự dịch chuyển này. Bạn có thể nhóm lệnh theo AT đơn vị rủi ro hoặc phân vị biến động tại lúc vào. Trong vùng biến động cao, y và y tính bằng pip thường lớn hơn. Chuẩn hóa theo đơn vị rủi ro hoặc AT đơn vị rủi ro giúp so sánh công bằng hơn, nhưng vẫn phải giữ bản gốc để biết tác động tiền thật và kiểm tra chi phí thực thi. Nếu chỉ có 10 hoặc 20 lệnh, một phân vị cao có thể phụ thuộc vào một vài quan sát. Hãy báo cáo số lệnh, khoảng thời gian và độ rộng phân phối. Mẫu nhỏ phù hợp để nêu giả thuyết, không đủ để tuyên bố mức dừng lỗ tối ưu hay hiệu quả thoát chắc chắn. Một bước nâng cao là lấy mẫu lại các giao dịch nhiều lần để xem trung vị hoặc phân vị y dao động trong khoảng nào. Nếu ngưỡng phân vị 80 thay đổi rất rộng giữa các mẫu lại, quyết định mức dừng lỗ dựa trên một con số duy nhất là mong manh. Mục tiêu là thấy độ bất định, không phải tạo thêm vẻ chính xác. Giả sử giao dịch phá vỡ của bạn có nhiều lệnh thắng nhưng y thường lớn ngay sau điểm vào. Khi xem ảnh chụp, bạn nhận ra mình vào trước khi nến xác nhận đóng cửa. Thử nghiệm mới có thể yêu cầu xác nhận rồi giảm khối lượng để bù mức dừng lỗ rộng hơn. Đây là giả thuyết cần kiểm tra ngoài mẫu. Một mẫu thiết lập theo xu hướng có trung vị y 2,2 đơn vị rủi ro nhưng trung vị lợi nhuận của lệnh thắng chỉ 0,9 đơn vị rủi ro. Ảnh chụp cho thấy bạn thường đóng toàn bộ khi giá chạm một đơn vị rủi ro. Giả thuyết mới có thể là chốt một phần và để phần còn lại chạy theo cấu trúc. Một chiến lược dùng mức dừng lỗ 2 đơn vị rủi ro, trong khi 90% lệnh thắng có y dưới 0,7 đơn vị rủi ro và lệnh thua tiếp tục xấu nhanh sau một đơn vị rủi ro. Điều này gợi ý mức dừng lỗ hiện tại có thể quá rộng, nhưng phải mô phỏng lại khối lượng vị thế, chi phí và kết quả ngoài mẫu trước khi thu hẹp. Trong 100 lệnh, có một lệnh đi ngược 1,8 đơn vị rủi ro rồi hồi thành lệnh thắng lớn. Nếu nới mức dừng lỗ cho mọi lệnh chỉ để giữ ngoại lệ đó, phần còn lại có thể chịu rủi ro lớn hơn. Hãy đánh dấu nguyên nhân ngoại lệ và kiểm tra xem nó có thuộc một bối cảnh riêng hay chỉ là may mắn. Với lệnh thua, hãy xem giá có đi thuận lợi trước khi quay đầu hay không.
Nếu nhiều lệnh thua từng có M, F, I đáng kể, có thể quy tắc bảo vệ lợi nhuận còn yếu. Nếu chúng gần như không có M, F, I và nhanh chóng đi bất lợi, vấn đề có thể nằm ở chất lượng tín hiệu hoặc bối cảnh và lệnh. Một lệnh thua từng dương không có nghĩa bạn chắc chắn có thể chốt đúng đỉnh. M, F, I chỉ cho biết cực trị đã xuất hiện, không cho biết tín hiệu thoát khả thi tại thời điểm đó. Khi thiết kế quy tắc bảo vệ, phải dùng thông tin có sẵn lúc giao dịch và tính chi phí, không dùng kiến thức nhìn lại. Ngoài độ lớn, hãy lưu thời gian hoặc số nến từ điểm vào đến M, A, I và M, F. 1. Nếu lệnh tốt thường đặt M, F, I sớm còn lệnh kém kéo dài, thời gian có thể hỗ trợ thoát lệnh theo thời gian, nhưng giống mọi quy tắc khác, thoát lệnh theo thời gian phải được kiểm tra độc lập và không được chọn chỉ vì vừa khớp dữ liệu cũ. Khi vị thế được chốt từng phần hoặc tăng giảm khối lượng, M, A, I và M, F, I theo giá chưa đủ phản ánh lãi lỗ tiền. Bạn cần quy ước rõ theo mã lệnh, theo vị thế tổng hay theo từng phần, tính toán tiền phải theo khối lượng đang mở tại mỗi thời điểm để tránh phóng đại quãng thuận lợi hoặc bất lợi. Nếu cùng cặp tiền có nhiều điểm vào chồng nhau, hãy xác định phân tích theo từng mã lệnh hay theo vị thế gộp. Hai cách trả lời hai câu hỏi khác nhau, từng mã lệnh đánh giá tín hiệu vào, vị thế gộp đánh giá quản lý danh mục, không trộn dữ liệu hai cấp trong cùng một biểu đồ. Trước khi vẽ biểu đồ, hãy kiểm tra giá vào và thoát, múi giờ, hướng lệnh, chênh lệch giá mua và bán, dừng lỗ ban đầu và các lần đóng từng phần. Tìm dòng trùng, giá thiếu và M, A, I hoặc M, F, I trái dấu bất thường. Một lỗi ghi dữ liệu nhỏ có thể tạo ra phân vị giả rồi dẫn tới quyết định sai. Quy trình thực hành gồm 6 bước. 1. Xuất dữ liệu từng lệnh. 2. Chuẩn hóa theo đơn vị rủi ro. 3. Nhóm theo mẫu thiết lập và bối cảnh. 4. Xem phân phối cùng ngoại lệ. 5. Viết một giả thuyết thay đổi. 6. Hóa quy tắc rồi kiểm tra trên giai đoạn chưa dùng. Hãy bắt đầu với ít nhất một hàng cho mẫu lệnh đã đóng và dữ liệu trong nến đủ chi tiết. Nếu nền tảng không xuất M, A, I, M, F, I, bạn có thể viết script hoặc dùng công cụ ghi trực tiếp khi lệnh mở. Cách nào cũng cần kiểm tra một số lệnh bằng tay để xác nhận kết quả tính đúng. Chuyển mọi lệnh sang đơn vị rủi ro dựa trên rủi ro ban đầu, nhưng vẫn giữ pip và tiền gốc. Sau đó gắn nhãn mẫu thiết lập, hướng, phiên, cặp tiền, khung thời gian và trạng thái thị trường. Nhãn phải được định nghĩa trước, tránh nhìn kết quả rồi đổi tên nhóm để làm thống kê đẹp hơn. Với từng nhóm đủ lớn, xem trung vị, phân vị 80, phân vị 90, biểu đồ phân bố tần suất và biểu đồ phân tán, đặt mức dừng lỗ, mức chốt lời cùng quy tắc thoát hiện tại lên biểu đồ. Câu hỏi là hệ thống đang bỏ phí hoặc chịu nhiệt ở đâu, không phải con số nào khiến kiểm thử quá khứ đạt lợi nhuận cao nhất. Một giả thuyết tốt có dạng, với mẫu thiết lập A trong biến động bình thường, đợi xác nhận sẽ giảm trung vị M, A, I mà không làm mất quá nhiều M, F, 1 hoặc bám đuổi theo cấu trúc sẽ giảm phần lợi nhuận trả lại. Hãy viết trước chỉ số đánh giá và điều kiện thất bại để tránh đổi tiêu chí sau khi xem kết quả. Chạy quy tắc mới trên giai đoạn thời gian chưa dùng để đề xuất nó, so sánh không chỉ lợi nhuận mà cả mức sụt giảm, số lệnh, chi phí, trung vị M, A, I, M, F, I và độ ổn định theo nhóm. Nếu cải thiện biến mất ngoài mẫu, hãy giữ quy tắc cũ hoặc thu thập thêm dữ liệu thay vì sửa tiếp vô hạn. Sau khi qua ngoài mẫu, hãy giao dịch thử nghiệm hoặc dùng vốn nhỏ để kiểm tra chênh lệch giá mua và bán, trượt giá và hành vi thực thi. Dữ liệu mới phải tiếp tục ghi M, A, I và M, F. 1. Mục tiêu là xác nhận quy tắc hoạt động trong điều kiện thật, không phải tăng rủi ro ngay vì một kiểm thử quá khứ vừa đẹp. Mở nhật ký gần nhất và chọn một mẫu thiết lập có ít nhất vài chục lệnh, thêm 3 cột M, A, I, tính theo đơn vị rủi ro, M, F, I, tính theo đơn vị rủi ro và kết quả R. Tính trung vị, phân vị 80 cho M, A, I, trung vị M, F, I và trung vị hiệu quả thoát. Sau đó viết đúng một giả thuyết cần kiểm tra, chưa thay đổi hệ thống ngày hôm nay. Bảng theo dõi có thể bắt đầu bằng 12 cột, thời gian, cặp tiền, mẫu thiết lập, hướng, điểm vào, mức dừng lỗ ban đầu, rủi ro tiền, M, A, I, M, F, I, điểm thoát, kết quả đơn vị rủi ro và ghi chú. Khi dữ liệu ổn, thêm trạng thái thị trường, AT đơn vị rủi ro, thời gian đến M, F, I và chi phí. Đừng thêm quá nhiều trường rồi bỏ ghi giữa chừng. 4 lỗi phổ biến là chỉ xem lệnh thắng, chỉ dùng giá đóng cửa rồi tưởng là từng thay đổi giá, chọn phân vị sau khi biết lợi nhuận và nới mức dừng lỗ nhưng không giảm khối lượng lệnh. Chỉ một trong 4 lỗi cũng có thể làm kết luận sai. Hãy đưa chúng vào danh sách kiểm tra trước mỗi lần phân tích M, A, I và M, F. 1. Hai chỉ số này không biến chiến lược âm kỳ vọng thành chiến lược tốt. Chúng đo hành trình của lệnh và giúp tìm điểm thực thi cần kiểm tra. Nếu tín hiệu gốc không có lợi thế, việc tối ưu mức dừng lỗ và điểm thoát trên quá khứ chỉ có thể che vấn đề trong một thời gian rồi thất bại ngoài mẫu. Nếu phân phối ổn định, mức dừng lỗ phù hợp cấu trúc, hiệu quả thoát hợp lý và thay đổi không cải thiện ngoài mẫu sau chi phí, giữ nguyên là quyết định tốt. Không phải phân tích nào cũng phải dẫn đến chỉnh sửa. Giá trị của nhật ký đôi khi là ngăn ta sửa một hệ thống đang hoạt động chỉ vì vài lệnh gần đây. Nếu mẫu nhỏ, ngưỡng dao động rộng, nhiều lỗi ghi dữ liệu hoặc kết quả khác mạnh giữa các giai đoạn, đừng vội tối ưu. Hãy tiếp tục ghi nhật ký với quy tắc cố định và chờ thêm quan sát, thêm dữ liệu sạch thường có giá trị hơn thêm một tham số mới vào chiến lược. Trước khi sửa mức dừng lỗ hoặc điểm thoát, hãy chấm 5 mục: kích thước mẫu, chất lượng dữ liệu trong nến, độ ổn định theo thời gian, mức cải thiện ngoài mẫu và tác động sau chi phí. Nếu nhiều ô còn đỏ, quyết định nên là chưa sửa. Bảng chấm điểm giúp bạn chống lại sự hấp dẫn của một biểu đồ đẹp. Hãy nhớ 3 động từ: đo M, A, I,
M, F, Y và kết quả cuối bằng quy ước nhất quán. Nhóm các lệnh theo mẫu thiết lập và bối cảnh thay vì trộn tất cả, kiểm thử mọi thay đổi trên dữ liệu tương lai chưa dùng, sau đó giao dịch thử nghiệm. 3 bước này biến nhật ký từ nơi ghi kết quả thành công cụ cải thiện quy trình. Trước khi thay mức dừng lỗ, hãy hỏi, dữ liệu có trong nến không? Đơn vị rủi ro có khóa từ đầu không? Lệnh thắng và lệnh thua đã so cùng nhau chưa? Mẫu dữ liệu đủ lớn chưa? Ngưỡng có ổn định qua thời gian không? Khối lượng vị thế đã tính lại chưa và quy tắc mới đã qua ngoài mẫu chưa? Thiếu một câu trả lời, hãy dừng. Đừng bắt đầu bằng việc tìm mức dừng lỗ hoàn hảo. Hãy bắt đầu bằng cách ghi đúng hành trình của từng lệnh trong 30 ngày tới. Khi đã có dữ liệu sạch, chọn một mẫu thiết lập, phân tích phân phối, viết một giả thuyết và kiểm thử kỷ luật. Chính quy trình đó mới giúp quyết định tốt dần theo thời gian. M, A, Y cho biết lệnh từng đi ngược bao xa. M, F, Y cho biết lệnh từng đi thuận bao xa. Kết quả cuối cho biết bạn thực sự giữ lại bao nhiêu. Khi 3 con số được ghi đúng, phân nhóm đúng và kiểm thử ngoài mẫu, bạn có thể cải thiện điểm vào, mức dừng lỗ và điểm thoát mà không biến nhật ký thành cỗ máy tối ưu quá khứ.